Sự tích con chim cút. Chuyện xưa kể rằng Nhân và Quất là hai người học trò nghèo gắn bó với nhau từ lúc còn học chung một thầy đồ ở trong làng. Cha mẹ hai chàng đều mất sớm, nên từ nhỏ họ đã rất thân thiết và thương yêu nhau như ruột thịt. Họ luôn chia sẻ với nhau từng đồng tiền, bát gạo, chăm sóc và lo lắng cho nhau những lúc ốm đau, bệnh tật. Sau đó, vì sinh kế, đôi bạn phải chia tay. Quất ở lại quê nhà làm nghề dạy trẻ, còn Nhân lên đường đi làm ăn ở một nơi xa. Nhân vào làm công cho một phú thương. Nhờ thật thà chăm chỉ nên chàng được phú thương hết mực tin tưởng và gả con gái cho. Chẳng bao lâu sau, vợ chồng Nhân cũng trở nên giàu có. Nhân vẫn nhớ đến lời thề sống chết sướng khổ có nhau với Quất, liền cất công trở về quê tìm lại và mời Quất về ở với vợ chồng mình. Nhưng vợ Nhân là một người đàn bà trọng của hơn người. Chị ta lại không cùng sống những ngày nghèo khổ với Nhân, nên không hiểu được tình bạn keo sơn gắn bó của chồng. Nhân thường nói với vợ về Quất: "Đây là người bạn thân nhất của tôi. Nếu không có bạn thì chắc tôi không còn sống để gặp được nàng." Chị vợ lúc đầu im lặng, nhưng về sau bực mình ra mặt. Chị thường nói cạnh nói khóe, đay nghiến chồng, đòi chồng đuổi bạn đi. Nhân một mặt tự mình săn sóc bạn, một mặt khuyên bảo vợ, nhưng chị ta vẫn chứng nào tật nấy. Quất hiểu thái độ của vợ bạn nên nhiều lần từng giả bạn xin đi. Lần nào Nhân cũng nhất định giữ Quất lại. Rồi vì thấy bạn chí tình tha thiết, Quất không nỡ nào đi được. Một lần, Nhân vắng mặt, người vợ nói những lời xúc phạm quá đáng. Quất quyết định phải rời đi. Chàng cố tình tìm cách để Nhân không biết, nên ra đi từ lúc tờ mờ sáng. Qua một khu rừng, chàng cởi khăn áo móc vào một cành cây bên đường, giả như người bị cướp bắt đi. Rồi chàng bỏ đi đến một nơi thật xa, tiếp tục cuộc đời dạy trẻ nuôi thân. Thấy mất bạn, Nhân vội vã đi tìm. Khi thấy khăn áo của bạn móc trên cành cây ở rừng, Nhân vô cùng hối hận. Trời ơi, ta làm hại bạn mất rồi, chắc bạn ta bị cướp giết chết mất rồi. Nhưng sau đó chàng suy ngẫm lại. Bạn ta ra đi không mang theo tiền bạc, nên dù có gặp cướp chắc cũng không can gì. Đây ắt hẳn là bị hùm beo ăn thịt, hoặc lạc lối trong rừng sâu rồi. Ta cứ đi theo hướng này tìm, chắc là sẽ thấy. Nhân đi sâu mãi vào trong rừng, băng qua nhiều chông gai, luồn qua bao bụi rậm, luôn luôn cất tiếng gọi: "Anh Quất ơi! Quất ơi! Quất! Quất! Quất!" Chàng cứ đi mãi, quanh quẩn trong khu rừng rộng lớn mênh mông, miệng vẫn không ngừng gọi: "Quất! Quất!" Rồi chàng chết và hóa thành một con chim, tiếp tục băng rừng đi về phía trước, vừa đi vừa gọi bạn. Về phần người vợ của Nhân, không thấy chồng về, chị ta rất lấy làm hối hận. Chị bỏ nhà đi tìm chồng. Đi mãi đến khu rừng, chị nghe đúng tiếng chồng đang gọi bạn phía trước: "Quất! Quất!" Chị mừng quá, đuổi theo tiếng gọi, nhưng đuổi mãi mà vẫn không thể nào tới được. Chị ta kiệt sức và tuyệt vọng rồi chết. Trong lúc tiếng gọi bạn của chồng vẫn luôn vang lên ở phía trước,
Con chim của tình bạn ấy về sau người ta gọi là con chim cuốc.